Ta lệnh cho con lập tức giao xác của Khổng Tử ra đây. Con không thể rời xa Khổng Tử. Con dám cãi lệnh ta? Từ ngày gia nhập Thiên Hạ Hội đến giờ chưa bao giờ Bộ Kinh Vân dám trái ý của Hùng bá. Hôm nay trước ngày quyết chiến sinh tử của bản môn đột nhiên hắn dám cãi lại, khiến Hùng bá không khỏi lo lắng. Nhìn thấy cảnh sư đồ ủy mị vì tình, mắt Hùng bá nộ lửa xung thiên. Bất ngờ có người chạy tới, người này chính là Tần Sương. Xin sư tôn dẫn cơn thịnh nộ. Cuộc chiến ngày mai liên quan tới tồn vong của Thiên Hạ Hội, nếu lúc này phế truất sư đệ sẽ làm hại sĩ khí Tam Đường, điều này chỉ có lợi cho địch mà thôi. Vân sư đệ trọng tội có dung, nhưng xin sư phụ lấy đại cuộc làm trọng, xin để sau này hãy xử trí. Người của hai đường tuy dàn cơn thịnh nộ nhưng không khí rất căng thẳng. Từ đằng xa có người theo dõi tình hình diễn biến, đó chính là Đoạn Lãng, lần này tới để bày ra sự rạn nứt của Tam Đường. Hê hê, Thiên Hạ Hội tàn cuộc khổ sở, cuộc tranh bá ngày mai bọn ta thắng chắc. Lại nói về kiếm thánh lúc này cắt tóc biến thành vô số đoàn kiếm tấn công vô danh. Nhưng giữa chừng các ngọn kiếm vô lực rơi xuống là tả. Sau đó mềm nhũn ra biến trở lại thành tóc bạc bay đầy ra đất. Kiếm thánh nhìn nhấy không khỏi kinh hãi. Tiếp đó điều kỳ lạ lại xảy đến các sợi tóc xếp xung quanh vô danh. Bên ngoài, thanh kiếm vẫn tự động rung bần bật. Tại sao lại như vậy? Hai vị đạo trưởng xin đừng tới gần Hàn Xá. Tiểu huynh đệ chúng tôi chỉ muốn lấy lại kiếm của mình thôi mà. Sư phụ nhìn kìa, kiếm của huynh đệ ta cứ rung mãi không ngừng, hơn nữa còn như một người liên tục khấu đầu lại về phía trước. Nghe vậy kiếm thánh liền tung kiếm khí mở cửa chính mở ra, quả thật bên ngoài hai thanh kiếm rung lên liên tục như khấu đầu, cắm chính giữa là anh hùng kiếm. Nhìn cảnh tượng này kiếm thánh vẻ mặt thất thần. Sư đệ người bên trong hình như là kiếm thánh. Chợt có hai viên ngói rơi xuống, kiếm thần tiện thể kéo họ ra tránh gây phiền nhiễu hai cao nhân. Hai vị đạo trưởng cẩn thận. Kiếm thánh tận mắt nhìn thấy cảnh tượng khác thường bên ngoài, trên mặt lộ vẻ kinh ngạc. Vô Danh, không lẽ ngươi đã đạt tới cảnh giới thiên kiếm? Vô Danh không trả lời, như vậy đã ngầm thừa nhận. Có lời rằng trước mặt thiên kiếm, vạn kiếm cúi đầu quả nhiên là thật. Lão phu tuy nhân kiến hợp nhất, nhưng trước sau vẫn chỉ là một thanh kiếm tầm thường trước mặt thiên kiếm, phải thần phục thất sắc. Ha, thật không ngờ trong những tháng ngày còn hơi thở này, ta vẫn còn may mắn chiêm ngưỡng thần thái của thiên kiếm, xem ra ông trời không đối xử tệ với ta. Mừng vui chưa ngớt thì một cảm giác hụt hẫng dâng tràn. Ông ta đã rõ nếu Vô Danh là thiên kiếm, thì cả đời này ông cũng không đánh bại được Vô Danh. Kiếm thánh ông đi đi. Đi, không lẽ người không sợ ta sẽ hạ Hùng bá sao? Khi nãy tôi cảm thấy khí của ông đã suy nhược, nếu còn lạm dụng khí chất thì sẽ ắt tận, làm sao mà hạ được Hùng bá? Vô Danh phán một câu trúng đích, kiếm thánh tự cảm thấy thân thể suy yếu, đại hạn đã tới. Lần này đi chẳng khác gì tìm cái chết, xin ông hãy cân nhắc thận trọng. Kiếm thánh cầm bình rượu để trên bàn rót đầy ly, hành động này của kiếm thánh khiến Vô Danh phải chau mày. Bằng mọi giá trận chiến ngày mai phải diễn ra, nhưng để kính thiên kiếm, Tản kiếm lão phu đây hôm nay phá lệ, xin cạn một ly. Kiếm thánh nâng ly một hơi uống cạn, Vô Danh thần sắc ảm đạm lộ ra vẻ tiếc nuối vô hạn. Kiếm thánh hãy bảo trọng. Đa tạ. Ngày quyết chiến, tinh anh các phái đã ngồi đầy trên võ đường, cuộc nổi loạn tối qua nhanh chóng lắng xuống, không hổ danh là thiên hạ đệ nhất bang. Người của các đường tập hợp chỉnh tề, tổ chức cực kỳ chặt chẽ sẵn sàng chờ lệnh của Tần Sương, ai nấy thần khí sung mãn cứ như là tối qua chẳng hề xảy ra chuyện gì. Ồ, tới giờ này mà vẫn chưa thấy Phong, Vân, không lẽ đúng như lời đồn họ bị kiếm thánh hạ độc thủ? Sư đệ, ta thấy có khả năng đây là kế hoạch khiển tướng của Hùng bá. Vô Song Thành đến. Người đi đầu là Hộ Thành Pháp Sư Thích Võ Môn, sau lưng là Độc Cô Minh trụ cột còn lại của Vô Song Thành. Nhưng sao chỉ có 3 người, còn kiếm thánh đâu? Sao không thấy? Chưa thấy kiếm thánh, người trong Thiên Hạ Hội đều 5 năm nhìn vào Đoạn Lãng. Đoạn Lãng chẳng hề tỏ ra sợ sệt, bởi trước trận chiến Thiên Hạ Hội sẽ chẳng làm được gì anh ta. Mau đi mời 2 vị Phong, Vân đường chủ ra đây mau lên. Tay Tần Sương này vợ mới mất mà vẫn trơ như không ngờ hắn chịu đựng giỏi thế thảo nào, trước giờ Hùng bá toàn ủy thác trọng trách cho hắn. Thời gian đã tới, xin mời Phi Vân đường chủ ra võ đường. Xin hãy lấy Thiên Hạ Hội làm trọng. Đừng nhiều lời. Cút đi. Lời quát vừa dứt,
Bộ Kinh Vân đánh văng đỉnh đồng xuyên qua vách, giết chết ngay thủ hạ đưa tin. Hai kẻ đi cùng cũng bị bức ngã, ngước mặt nhìn lên đã thấy Bộ Kinh Vân từ trong đường bước ra, trên tay ôm xác của Khổng Tử. Chúng ta đi tìm nơi thanh tịnh không cho bất cứ ai quấy rầy. Nhìn thấy Bộ Kinh Vân bước ra, hai thủ hạ còn lại vội vàng bỏ chạy. Một bóng người bước đi hướng về Thiên Hạ Hội, bước chân chậm chạp, vẻ mặt trắng dã mệt mỏi, người đó chính là Kiếm Thánh. Bỗng từ đằng xa một chiếc xe ngựa lao nhanh tới, dưới mặt đường máu từ trên xe chảy xuống thành hàng. Chiếc xe lao vút qua Kiếm Thánh, bỗng trên mặt của Kiếm Thánh có biểu hiện khó tả, bồng bềnh. Ông ta giật mình quay lại nhìn theo chiếc xe ngựa đã chạy xa. Chiếc xe ngựa đang lao nhanh, đột nhiên có hai người đi qua đường làm con ngựa giật mình, do đổi hướng gấp chiếc xe bị lật, một tiếng hét thất thanh trong xe vang lên, bên trong vang ra một người phụ nữ. Người phụ nữ ngước mặt nhìn lên thì thấy một đôi phu phụ có mang vũ khí, cô ta đang bị thương, vẻ mặt đầy hoảng loạn. Thì ra hai người này là vợ chồng Long Tù. Mặt trời đứng bóng giờ ngọ đã đến, Hùng Bá cũng đã giá lâm, thần sắc lẩm lẫm. Giờ quyết đấu đã đến sao vẫn chưa thấy bóng dáng Kiếm Thánh đâu cả. Mọi người xì xầm bàn tán, Hùng Bá ngược lại tỏ ra vô cùng điềm tĩnh, bởi ông ta biết rằng nếu nóng vội có khả năng trúng kế nhiễu địch của đối thủ. Không biết bá phụ có gặp bất trắc gì không? Yên tâm đi, Kiếm Thánh võ nghệ cây thế vô song sẽ không có chuyện gì đâu. Hê, dù có biến cố ta cũng còn một cơ hội cuối cùng. Từ khi ra khỏi động Lăng Vân, Đoạn Lãng cứ mang theo kè chiếc hộp này, không lẽ bên trong. Nhìn thấy hành động bí hiểm của Đoạn Lãng, Độc Cô Minh không khỏi thắc mắc. Nhiếp đường chủ đi đâu không rõ, nhưng trong tầm thất có một bức thư gửi cho tổng đường chủ. Đại sư huynh, đại tẩu đã xả thân tương cứu làm Phong đệ cắn đứt khôn cùng, cũng không còn mặt mũi đi gặp đại sư huynh. Hơn nữa nhị sư huynh đã coi Phong đệ là tử địch, xung đột xảy ra sẽ làm bổn bang rối loạn, phân liệt, đệ cảm thấy lúc này khó lòng ở lại Thiên Hà Hội, chỉ có cách bỏ đi, mong đại sư huynh bảo trọng. Tần Sương xem qua nét mặt không đổi, cuộc thảm biến tối qua đã để lại dấu ấn quá sâu trong lòng anh. Lúc này bên ngoài Thiên Hạ Hội, Kiếm Thánh đã đến, Kiếm Thánh bước từng bước rất nặng nhọc. Bỗng ông ta dừng lại không bước thêm nữa, mồ hôi nhễ nhại, sắc mặt rất xấu. Bộ Kinh Vân bế xác Khổng Tử đến cổng của Thiên Hạ Hội. Tên gác cổng liền lớn giọng: Bang chủ có lệnh trước khi cuộc quyết đấu chấm dứt, không ai được phép rời khỏi đây. Nhưng đối với Bộ Kinh Vân lúc này không ai có thể ra lệnh được cho anh ta. Bộ Kinh Vân xuất cước đạp văng tên gác cổng đi. Bầu trời phía trên Thiên Hạ Hội mây đen vần vũ kéo tới, cả bầu trời trở nên tối sầm, con đường lên Thiên Hạ Hội trước mặt Kiếm Thánh trở nên bồng bềnh uốn lượn như một tấm lụa bay trong gió. Thế bất khả khứ tận, phàm sự quá tận duyên phận ắt sớm tận. Tận. Không, lão phu không thể chết như thế này. Ta phải cố gắng gượng cho tới khi đánh bại được Hùng Bá. Ta muốn mọi người thưởng lãm kiếm nghệ kinh thế hãi tục của ta. Ta phải cố cầm cự. Phải chiến đấu. Cả đời ta khi chưa thể luyện thành kiếm thức thứ 23, nhưng uy lực của kiếm thức thứ 22 cũng đủ để kinh khiếp quần hùng, được vạn thế xưng tụng. Lúc này trời đất mây mù giăng kín, phong vân biến sắc, chỉ còn lại một màu đen ảm đạm giống như là một kẻ sắp tàn lụi như Kiếm Thánh, chẳng còn tìm thấy đâu ra một tia sáng nào nữa. Bộ Kinh Vân đã phá cửa xông ra khỏi Thiên Hạ Hội, lần ra đi này của anh ta sẽ khác với những lần trước, bước chân ra đi không hẹn ngày về, bởi anh ta không còn lý do để trở về. Nhìn thấy khí trời không tốt, Hùng Bá bước lên đài nói: Các vị, giờ ngọ đã qua, Kiếm Thánh vẫn chưa tới, và lại sắc trời không được tốt, lão phu kiến nghị tạm gác lại việc quyết chiến, tạm thời các vị cứ đi nghỉ. Sư tôn Kiếm Thánh khiếp sợ thần oai của bang ta nên không dám quyết chiến. Vô Song Thành chưa đánh đã bại, theo lẽ thường thắng làm vua thua làm giặc, xin tôn sư lập tức hạ lệnh lùng bắt phản đồ Đoạn Lãng. Tần Sương tiếp lời Hùng Bá đòi truy bắt phản đồ khiến Đoạn Lãng vô cùng hoang mang. Ta phải cố cầm cự, ta phải chiến đấu. Ý niệm của Kiếm Thánh dẫn động trước mặt ông ta phát ra một luồng sáng. Kiếm hữu bá đạo khiến các bậc đá bị chém nát, kiếm kình phóng vút lên xé toạc làn mây làm ánh sáng mặt trời xuyên qua. Tiếng ầm vang trời, một đoạn hào quang xuyên thấu tận mây xuống thẳng võ trường, ai nấy đều thất kinh địch thần nhìn lại Kiếm Thánh đã đứng sừng sững trước mặt. Sự xuất hiện bất ngờ của Kiếm Thánh khiến toàn bộ người trong võ trường đều kinh ngạc. Kiếm Thánh thần thái tĩnh tại khác hẳn với diện mạo bi thương khi nãy. Trông thấy Kiếm Thánh còn uy nghi hơn ngày hôm trước, Hùng Bá cũng cảm thấy ớn lạnh. Cảm phiền các vị đợi lâu, Hùng Bá ra tay đi.
Kiếm thánh vừa nói xong phóng ra kiếm khí xé dọc một đường dài dưới chân. Sau đó kiếm thánh từ từ bước lên võ đài, cờ xí hai bên bỗng chốc bị kình khí vô hình chém gãy đứt hết. Nơi nào ông đi qua đều như một lưỡi dao sắc nhọn quét qua. Chưa giao đấu Hùng Bá đã bị cảnh tượng trước mắt làm kinh sợ. Bộ Kinh Vân đang ra khỏi thiên hạ hội thì bất ngờ nhìn thấy một người. Kiếm thánh. Thiên kiếm đại diện cho sự ôn hòa, sức sống rào rạt, kiếm thức 23 đại diện cho cái chết và sự hủy diệt. Cả vô danh nhiều năm suy ngẫm cũng không thể lĩnh ngộ được kiến thức 23. Uy lực của nó rốt cuộc đạt tới mức nào, là ma, hay là đạo? Lại nói về vợ chồng Long Tụ bắt gặp người phụ nữ bị thương trên đường. Đừng sợ, chúng tôi không có ác ý. Các người là ai? Người phụ nữ cất giọng yếu ớt, do mất máu quá nhiều. Tôi không chịu đựng nổi nữa rồi, nhưng còn con tôi. Tôi sắp sinh, hãy cứu con tôi. Đừng nói nhiều, nghỉ ngơi một lát đi. Việc liên quan đến tính mạng không thể làm ẩu. Con ngựa bị gãy chân tỏ ra hoảng loạn, Long Tụ liền một kiếm kết liễu. Người phụ nữ biết mình khó qua khỏi liền rút chùy thủ bị găm trên người định đâm vào bụng mình. Không kịp nữa rồi. Hành động này khiến Phụng Vũ vô cùng hoảng hốt, liền lấy tay ngăn lại. Cô làm gì vậy? Tôi muốn lấy đứa bé, ra xin hãy chăm sóc con tôi. Lời nói chưa dứt thì người phụ nữ lên cơn nấc nghẹn. Sự việc xảy ra quá đột ngột khiến Phụng Vũ sững sờ. Phụng Vũ đang do dự có nên lấy đứa bé ra hay không thì một hòn đá từ đâu ném tới trúng tay đang cầm chùy thủ của cô ta. A Di Đà Phật, nhị vị ra tay quá tàn độc. Người ra tay là một vị hòa thượng, vừa nói ông ta vừa bước tới. Phụng, muội mặc kệ ông ta, ra tay mau đi. Hòa thượng kia đừng can thiệp vào chuyện người khác. Một thai phụ mà các vị cũng không tha, thử hỏi liêm sỉ để ở đâu? Từ trong tay Long Tụ bật ra một thanh kiếm. Để coi bản lĩnh người cỡ nào mà dám xen vào chuyện của Long Phụng ta. Trên võ trường một kiếm thanh thoát ẩn thoát hiện. Đồng thời bên ngoài thiên hạ hội, Kinh Vân đang muốn đi khỏi thì thấp thoáng thấy kiếm thánh. Kiếm thánh bồng bềnh di chuyển về hướng của Hùng Bá, kiếm khí cắt thịt tỏa ra như nhuyễn kiếm vần vũ. Cờ xí rách tơi tả, hiện trường hỗn loạn nhưng chẳng thấy Hùng Bá phản ứng gì cả. Sau lưng Hùng Bá bọn cao thủ ùn ùn lao ra, người của hai bên cùng ào tới, rõ ràng là có chuẩn bị trước. Giờ đấu đã qua, Vô Song Thành không chiến mà bại, không đủ tư cách giao đấu với trưởng môn của bọn ta. Kiếm thánh làm như không nghe thấy, từ từ tiến về phía trước. Bỗng đầu từ trên người kiếm thánh tỏa ra luồng lân quang. Ô, ông Hoa! Vừa đến gần những người này bỗng có nhận ra có sự dị biến. Máu huyết của đám người xung quanh như bị động lại, khiến bọn họ bất động. Sao lại như thế? Tại sao không thể cử động? Mọi thứ trong võ trường như bị đóng băng, cái chết bỗng đổ ập xuống, mọi sinh mạng đang trực diện với thần chết. Thần chết chính là kiếm thánh. Kiếm thánh xuyên qua đám đông dày đặc, nơi ông ta đi qua sự sống phút chốc tàn lụi, nhanh đến mức không ai kịp rên la. Cảnh tượng chỉ là một màu chết chóc, đối thủ tới gần mà Hùng Bá chẳng có cách gì chống đỡ. Dù muốn ra tay cơ thể cũng bất động. Uy lực mà kiếm thánh đánh ra thật không ai dám tin. Chiêu này đã đạt tới mức siêu phàm, nhưng đó là sự thật, kiếm thánh đã đem cái chết ụp xuống đầu mọi người. Kiến thức 23 một khi xuất ra thì sẽ tước đoạt tất cả mọi quyền lợi sinh tồn. Lão thất phu, nhìn thấy Tử Địch, Bộ Kinh Vân liền thét lớn, nhưng kiếm thánh lúc này lại không có động thái gì, chỉ có đôi mắt mở to trừng trừng nhìn lên phía thiên hạ hội. Muội nằm đây một lát, đợi ta đi dọn đường. Nhìn thấy kiếm thánh cản đường, Bộ Kinh Vân đặt Khổng Tử xuống. Chịu chết đi. Bộ Kinh Vân lao về hướng kiếm thánh tung chưởng đánh tới. Lúc này trong võ trường một kiếm thánh khác đang tiến tới phía Hùng Bá. Sát chiêu từ từ tiến tới trước mặt. Hùng Bá chỉ biết chờ chết. Không, mạng của lão phu chỉ chết vì phong, vân. Lời của Ni Bồ Tát không thể nào sai được. Cùng một thời khắc hai sự việc đồng thời diễn ra. Trên võ trường Hùng Bá đã trúng chiêu của kiếm thánh, dưới núi kiếm thánh cùng trúng trọng trường của Bộ Kinh Vân. Chiêu thức của bài vẫn trưởng tung ra như bài sơn đảo hải. Nhưng kiếm thánh lại không có bất cứ phản ứng phản kháng nào. Trưởng thế đẩy văng kiếm thánh bay đi như một chiếc lá khô, Bộ Kinh Vân lúc này mới phát giác. Ông ta đã chết trước rồi. Kiếm thánh đang thắng thế chiêu xuất ra sắp đạt được mục đích thì bỗng đông. Mọi sự vật dường như đã vận động trở lại. Đã cử động lại được rồi. Nhưng sự cử động này không mang lại niềm vui cho tất cả mọi người.
Nơi kiếm thánh đi qua giờ nhìn lại thật là hãi hùng, xác người la liệt máu thịt văng tung tóe. Hùng bá đã cảm nhận được nỗi đau từ vết thương mà kiếm thánh đả thương. Hùng bá nhìn thấy cảnh tượng đó thì không khỏi kinh hãi. Vừa cử động được Hùng bá liền ra tay nhằm cứu vãn tình thế. Chỉ của Hùng bá vừa xuất ra thì như đánh vào không khí. Kiếm chỉ của kiếm thánh cũng tương tự. Ta chết không cam tâm. Kiếm thánh vừa nói xong thì thân hình xuyên qua Hùng bá. Một ánh sáng chói mắt lóe lên rồi vụt tắt. Trong phút chốc từng luồng khói xanh bốc lên từ chỗ vết thương của Hùng bá bao phủ võ trường. Vết thương không nhẹ Hùng bá liền điểm huyệt đạo cầm máu. Trong làn khói bay đi vẫn còn lưu lại tiếng của kiếm thánh. Ta chết không cam tâm. Sao kiếm thánh đột nhiên biến mất rồi? Không hay rồi, chúng ta mau chạy khỏi đây. Ba người nhắm định trước nếu có bất trắc thì tự động triệt thoái. Bắt chúng lại. Những người vừa bị kiếm thánh làm cho mê man, bây giờ nghe tiếng hét của Hùng bá thì lập tức định thần đuổi theo. Lệnh của Hùng bá phát ra, những người còn sức chiến đấu lập tức lao lên chặn đường. Hê, muốn cản đường của bổn thiếu gia đâu có dễ. Chiếc hộp vỡ ra, bên trong là linh vật đã mất tích 12 năm nay. Hỏa lân kiếm. Mặt khác Thích Võ Tôn cũng bị mấy tay trưởng môn vây đánh. Thì ra các trưởng môn được mời tới lần này đều có quan hệ với Thiên Hà Hội, gặp chuyện ắt phải ra tay tương trợ. Phía bên này Độc Cô Minh dùng Giáng Long Thần Cước để giải vòng vây. Kiếm thánh người tuy chết mà chiến ý vẫn còn, ý chí kiên cường đó đã khiến ông ta có một trận chiến kinh thiên động địa với Hùng bá. Cũng vì đã chết nên mới ngộ ra được kiến thức thứ 23, đáng tiếc chân thân bị bộ kinh vân đánh trúng nên chiến ý cũng theo đó mà tiêu tan. Từ trong người kiếm thánh sau khi bị bộ kinh vân đánh văng đi rơi ra một cuộn thư họa. Lúc này Phụng Vũ đã mổ bụng người phụ nữ xấu số lấy đứa trẻ trong bụng cô ta ra. Ô, là con trai. Cả bầu không khí căng thẳng tan biến vì tiếng khóc của đứa trẻ. Kiếm thánh đánh ra kiếm thức thứ 23, sau khi chết lẽ ra đã được ngậm cười nơi chín suối, đáng tiếc là vẫn chưa giết được Hùng bá, thật là chết không nhắm mắt. Cũng xin tiền bối đừng quá cưỡng cầu, hãy yên nghỉ đi. Vãn bối có việc quan trọng phải đến Thiên Hà Hội một chuyến, lát nữa mới đưa tiền bối đến nơi an nghỉ. Kiếm thần dựa di hài của kiếm thánh vào một góc rồi đi lên Thiên Hà Hội, anh ta đến đây là vì mục đích gì? Đứa trẻ được Phụng Vũ cứu ra rất khỏe mạnh. Ô, là con trai. Nghe thấy tiếng trẻ con, lòng tụ liền thu chiêu chạy lại chỗ Phụng Vũ. A-di-đà Phật, thì ra hai vị cứu đứa trẻ trong bụng, khi nãy đã hiểu lầm, xin lượng thứ cho bần tăng vì đã quá lỗ mãng. Bất Hư đại sư tiến lại gần nhìn dung mạo đứa trẻ, bất giác Bất Hư giật mình toát mồ hôi lạnh, vì dung mạo đứa trẻ gợi lại hình ảnh của một người Bất Hư đã từng quen. Tự nhân dần họ Hoạt Nhân Nhi, linh quang thiên nhãn tục thế tiền. Lời Ni Bồ Tát chẳng phải hư vô, ông ấy đã dặn chúng ta đi tới Thiên Ẩm Thành, quả nhiên đã tìm thấy đứa bé này. Nhưng mẹ nó chết thảm quá, e rằng thân thế của nó rất nhiều ẩn tình. Hai vị thí chủ, đứa trẻ mới sinh ra oán khí rất nặng, tương lai ắt sẽ gây nghiệp cho thế gian, chi bằng giao nó cho bần tăng giáo dưỡng, không chừng có thể dùng Phật Pháp hóa giải oán khí. Long huynh, đừng nghĩ nhiều nữa, Ni Bồ Tát không phải đã bảo chúng ta sát nghiệp quá nặng, phải tìm một đứa con nuôi tương khắc sao? Phải, tất cả đều là ý trời. Nhìn đứa trẻ này mặt mày sáng sủa, cốt cách cứng cỏi, tư chất không tệ đâu. Để ta bế nó nào. Ngực đứa trẻ vừa chạm vào tay Long Tụ thì lưỡi kiếm trong tay áo một lần nữa phóng ra. Long Tụ và Phụng Vũ đều cảm thấy ngạc nhiên, còn đứa trẻ thì tỏ ra mừng rỡ. Nhìn thấy cảnh này người tu hành như Bất Hư không khỏi lo lắng. Xem ra tiểu tử này trời sinh ra làm nhân tài dụng kiếm, ông trời ban tặng cho chúng ta rồi. Đại sư hà tất phải làm khó người khác. Thấy hai vị mong được con đến thế, bần tăng cũng không gây khó dễ làm gì, nhưng mong hai vị hết lòng dạy dỗ nó. Việc đó đương nhiên rồi, vợ chồng tôi nhất định sẽ nuôi dạy nó thành tài. Mong sao sẽ được như vậy? Cuộc đời như giấc mộng. Mộng tỉnh khó tìm lại. Khuyên người chớ nên kết oán. Oán sâu càng khó bỏ. Biết đứa trẻ mới sinh oán khí rất nặng, Bất Hư đi rồi nhưng vẫn cố gắng tụng kinh mong rằng có thể hóa duyên giảm bớt oán nghiệp. Lúc này tại võ trường của Thiên Hạ Hội, đám người của Vô Song Thành đang bị vây hãm. Đoạn Lãng cầm bảo kiếm trong tay, tung hoành ngang dọc. Kẻ nào dám cản đường bồn thiếu gia? Đoạn Lãng đánh ra kiếm pháp gia truyền Nhật thực kiếm pháp, ai bạo gan tới gần chỉ có mất mạng.
Đoạn Lãng trốn khỏi bồn bang chỉ vỏn vẹn 6 năm mà học được đâu kiếm pháp lợi hại như thế. Hỏa Lân kiếm mất tích đã 12 năm qua, tại sao giờ lại trở về tay hắn? Hỏa Lân kiếm đã xuất hiện, Tần Sương nào dám lơ đễnh, lập tức vung cán cờ ứng chiến. Lá cờ tạo ra kinh lực cuồn cuộn thổi bật đơn đao. Thế rồi đơn đao bị văng thẳng về phía Đoạn Lãng. Tiếng binh khí va chạm phát ra âm thanh chói tai. Kiếm nằm trên tay Đoạn Lãng là Hỏa Lân kiếm, những binh khí tầm thường đều bị Đoạn Lãng và Hỏa Lân kiếm chém nát. Mũi lê của cờ súy lao đến Đoạn Lãng ung dung né tránh rồi vung kiếm chém đứt cán cờ. Nhân lúc Đoạn Lãng phân tâm, trưởng môn phái Linh Hạc ra tay tấn công từ phía sau. Vừa đụng vào người Đoạn Lãng liền thất kinh lui ra. Khắp người tên này tại sao bốc ra lửa? Bị vây đánh, Đoạn Lãng tung người bay ra thoát khỏi vòng vây. Khi ở trên không, Đoạn Lãng vận kình vào Hỏa Lân kiếm. Hỏa Lân, hãy chứng tỏ uy lực của mày đi. Đoạn Lãng vừa tung kiếm lên thì lửa bốc ra hừng hực. Lửa từ trong đỉnh đồng cũng bị Hỏa Lân kiếm dẫn động. Lưới lửa văng đi vây lấy đám người đuổi theo Đoạn Lãng. Nghe đồn Hỏa Lân kiếm là yêu tà kiếm, quả nhiên không phải hư truyền. Đoạn Lãng 10 kiếm tương thông ra tay đoạt mạng vô số nhân mã của Thiên Hạ Hội, cường liệt không ai cản nổi. Đường kiếm tà dị ra tay hiểm độc. Vô Song kiếm có hoạt khí lẫm liệt, nghe nói kiếm này có thể trấn áp yêu tà. Nhìn thấy Vô Song kiếm mà kiếm thánh để lại, Hùng Bá liền có hành động, hy vọng áp chế được Đoạn Lãng. Đang mặc sức chém giết, bỗng có kiếm khí áp đỉnh lao đến, Đoạn Lãng hoảng hốt vung Hỏa Lân kiếm lên đỡ lấy. Hai tuyệt thế thần binh chạm nhau tạo ra một sức mạnh chưa từng thấy. Đoạn Lãng không giữ nổi kiếm nữa, chát một tiếng cả hai thanh kiếm đồng loạt bay lên. Hỏa Lân kiếm văng xuống đất mà lửa đỏ vẫn quấn quanh khiến những người đứng gần phải tránh né. Kiếm vụt khỏi tay Đoạn Lãng vội vã bay qua đoạt lại. Thân thủ của Đoạn Lãng tiến bộ kinh người, thuận thế đoạt được kiếm cũng đồng thời thoát khỏi vòng vây của đám thủ hạ. Tần Sương ở bên này thấy Vô Song kiếm văng ra cũng bay lên ngự kiếm. Hùng Bá thấy Vô Song kiếm có thể áp chế được Hỏa Lân kiếm liền ra lệnh cho Tần Sương. Dùng thanh kiếm này trừng trị tên phản đồ cho ta. Tuân lệnh. Nhận lệnh, Tần Sương vội đuổi theo Đoạn Lãng. Muốn bắt bổn thiếu gia ư? Đâu có dễ vậy. Tại sao hắn không bỏ xuống núi trốn mà lại chạy lên? Ở bên này Độc Cô Minh cùng các trưởng môn chiến đấu ác liệt. Chuyện của Vô Song thành liên can gì tới các ngươi? Thiên Hạ Hội đã thống nhất võ lâm, chuyện của Thiên Hạ Hội cũng là chuyện của bọn ta. Vừa dứt lời, cước ảnh của Độc Cô Minh đã sấn tới. Thích Võ Tôn. Nhìn theo hướng mắt của Độc Cô Minh thì thấy Thích Võ Tôn đang có phần bất lợi. Thích Võ Tôn bị 3 đại trưởng môn vây đánh, tình thế xem ra bất lợi. Thương thế của đối phương dần hồi phục, bốn phía lại có thêm tân binh. Nếu muốn rút chảy thì phải tốc chiến tốc thắng. Nghĩ rồi, Độc Cô Minh vận hết công lực đánh ra chiêu Sát Long Cầu Đạo. Cước tung ra như một con rồng lửa lao vào đám quần hùng. Sát Long Cầu Đạo oai lực linh hồn trong chốc lát giải được nguy cho Thích Võ Tôn. Nhìn thấy chiêu thế lăng lệ của Độc Cô Minh, mặt của Thích Võ Tôn tỏ ra mừng rỡ. Mặc dù Độc Cô Minh đã triển thân đi nhưng kình lực dưới đất giờ mới phát tác, phát nổ chặn đường đám lâu la đang truy kích. Thiếu thành chủ thần công chắc tuyệt. Tôn giả chạy mau. Nói rồi hai người phi thân nhảy lên mái Thần Phong đường. Hai người chạy được một đoạn thì Độc Cô Minh ngoái đầu nhìn xuống sân võ đường. Từ trên cao nhìn xuống thấy Sát Long Cầu Đạo đã vạch một rãnh sau hõm như một con rồng, nhưng chỗ đầu rồng thì loang lổ không ra hình thù. Nhìn là biết chiêu thức này chưa luyện thành. Khi nãy do miễn cưỡng tung tuyệt chiêu, khiến Độc Cô Minh đau nhói ở tim. Thế rồi loạng choạng trượt chân ngã xuống. Thích Võ Tôn quay lại đã thấy Độc Cô Minh như diều đứt dây rơi xuống. Thiếu thành chủ. Thích Võ Tôn vội vàng quay lại tương cứu, rốt cuộc cả hai rơi lại xuống sân. Nhân mã của Thiên Hạ Hội lập tức lao tới. Thấy thiếu chủ lâm nguy, Thích Võ Tôn tung trường ứng cứu. Phật bảo Hoài Dung có thể vừa công vừa thủ, tạo ra lưới khí bảo vệ Độc Cô Minh, rồi kịp thời đỡ lấy hắn. Đang giao chiến quyết liệt, bỗng một tiếng thét vang lên. Tất cả tránh ra để cho ta. Tam phân thần chỉ. Nhìn thấy Hùng Bá đích thân ra tay, dù biết rằng chiêu tới không hề tầm thường, Thích Võ Tôn vì bảo vệ Độc Cô Minh phải đánh ra tuyệt chiêu. Kình lực của hai bên quyện vào nhau khiến người và vật bị cuốn vào. Lợi hại không hổ danh là Như Lai Thần Trưởng. Vạn Phật Triều Tông. Bức tường người do Vạn Phật Triều Tông tạo ra chặn hết thế tấn công của Hùng Bá, tạo ra tiếng nổ lớn.
Máu và xác người nằm la liệt trên đất. Chiêu này của Thích Võ Tôn từ trên cao nhìn xuống như một cơn lốc. Các trưởng môn thấy thế liền ào lên tấn công. Thích Võ Tôn nhìn thấy thế tới của cường địch nhưng không thể làm gì do nội lực đã cạn. Nhưng đột nhiên hiện tượng lạ xảy ra, binh khí vụt khỏi tay mọi người. Ồ, binh khí của tôi. Người đến chính là Kiếm Thần. Tần Sương lúc này đuổi theo Đoạn Lãng đã tới U Các. Nó định dùng tiểu thư làm con tin thoát khỏi đây sao? Đoạn Lãng phá cửa xông vào bên trong U Các, nhìn thấy dáng người đang ngồi khiến y không khỏi giật mình. Nhiếp Phong, sao huynh lại ở đây? Bộ Phong Túc Ảnh. Câu hỏi chưa dứt đã thấy Nhiếp Phong triển thân đi, nhưng một chiêu phong trung kình thảo lại đến. Phong huynh đừng đánh, đệ là Đoạn Lãng đây mà. Đoạn Lãng, ngươi là Đoạn Lãng? À, hắn không phải là Nhiếp Phong. Đoạn Lãng định thần nhìn lại trước mặt là Hạ Minh Châu trong tay Hùng Bá. Tại sao nàng lại giả trang Nhiếp Phong? Lúc này Tần Sương cũng đã đuổi đến nơi. Tần Sương phá cửa mà vào. Đừng qua đây nếu không ta sẽ giết cô ta. Phản đồ đừng hòng làm hại tiểu thư. Tần Sương nhất thời không thể manh động vì Đoạn Lãng mang U Nhược ra uy hiếp. Hê, yên tâm ta chỉ mong toàn mạng thoát thân, biết điều thì để ta sống. Nhìn thấy kiếm kề cổ U Nhược, Tần Sương không dám tiến thêm. Kiếm Thần từ trên cao hạ xuống võ trường, trong lúc triển thân thì hút lấy các loại binh khí đang chém xuống Thích Võ Tôn. Vãn Bối Kiếm Thần bái kiến Hùng bang chủ. Ý, trên tay y cầm anh hùng kiếm. Tiểu tử, anh hùng kiếm tại sao lại trong tay ngươi? Vô Danh quan hệ thế nào với ngươi? Vô Danh chính là gia sư của Vãn Bối. Trẻ tuổi thế mà chỉ cần một thức đã lấy được kiếm trên tay của các trưởng môn. Tin chắc nó không nói dối, nhưng không lẽ lời đồn Vô Danh chưa chết là thật sao? Vậy ngươi tới đây có việc gì? Hùng bang chủ, Vãn Bội mong bang chủ bỏ qua cho hai người này được không? Hừ. Yêu cầu của Kiếm Thần làm Hùng Bá cảm thấy bất ngờ. Các môn phái khác khi nghe xong thì đồng thanh phản đối, những môn phái này ít nhiều cũng có thâm thù với Vô Danh. Vô Song Thành là từ địch của Thiên Hạ Hội, người vắt mũi còn chưa sạch hà cớ gì dám yêu cầu Hùng bang chủ. Đáng hận là Vô Danh sớm chết, bao năm nay bọn ta không có dịp rửa hận. Huống chi năm xưa Vô Danh đã tàn sát tổ sư các phái chúng ta. Ngày nay bọn ta trút hận lên truyền nhân của hắn. Hãy trả thù cho sư tổ. Tiếng hét vừa vang lên, đám trưởng môn cùng lao lên. Vừa hay có thể nhân lúc này xem thử thực tài của hắn đến đâu. Nghĩ vậy Hùng Bá không ra tay ngăn cản mà đứng xem đồng thời điều tức trị thương. Hừ, cả đám đi ức hiếp một hậu bối thật đáng xấu hổ. Các vị trong tay không có một tấc sắt thì lấy gì mà giao đấu với Vãn Bối. Cầm lấy. Kiếm Thần hất tay binh khí bay về trả lại cho các trưởng môn. Tiếp được binh khí nhưng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Nắm chắc kiếm trong tay nhưng cứ như bị sét đánh. Binh khí hút nội lực vào tạo ra sức bật đẩy các trưởng môn về phía sau. Chiêu mượn vật truyền công khi nãy không phải vài năm mà luyện được, tay Kiếm Thần này quả không đơn giản. Nể mặt sư gia xin Hùng bang chủ mở lượng khoan hồng tha cho hai người bọn họ. Nghe thấy vậy các trưởng môn liền vây lấy Kiếm Thần ngăn cản. Muốn đi thì bước qua xác ta. Được nể mặt Vô Danh ta tha cho ngươi đó. Câu nói này khiến quần hùng không khỏi bất ngờ, một số người lên tiếng phản đối. Cái gì Hùng bang chủ, không lẽ ông sợ tên tiểu tử này? Đây là mệnh lệnh. Trưởng môn đã ra lệnh các vị không được tùy tiện. Nhị vị xin hãy đi theo tại hạ. Đang lúc nguy cấp hai người được người của Vô Danh tương cứu nên trên mặt vẫn chưa hết sự ngỡ ngàng. Hùng Bá đi nhanh vào trong chánh điện, thì ra vết thương mà Kiếm Thánh gây ra không nhẹ, mặt của Hùng Bá đầm đìa mồ hôi chứng tỏ rất đau đớn. Tới nơi này là an toàn rồi đó. Tại sao lại giúp ta? Bởi vì huynh là Đoạn Lãng. Phong ca thường nhắc đến huynh trước mặt tôi, hai người là bằng hữu. Cha tôi thế lực rất lớn, huynh hãy đi cho thật xa, tạm biệt. Chuyện riêng của mình mà Nhiếp Phong nói cho nàng ta biết, xem ra Phong huynh rất tin tưởng nàng ta. Phong vốn rất ít nói chuyện với phái nữ, nhưng coi bộ tình cảm rất tốt với cô nương yêu nhược này. Tần Sương, yên tâm, ta không phải đuổi theo để truy sát ngươi đâu. Dựa vào ngươi à, được không? Nói đi, ngươi muốn gì? Ta tới nhờ ngươi truyền lời cho Nhiếp Phong, nói cái chết của Khổng Tử ta chẳng hề oán trách gì để ấy hết. Được, dù gì thì việc này cũng chẳng phải lỗi của huynh ấy. Làm phiền các hạ. Kiếm Thánh đã chết, chỗ dựa duy nhất của ngươi đã mất, sư tôn nhất định sẽ cho truy sát ngươi chạy không thoát đâu.
Ha ha, kiếm thánh chỉ là một con cờ trên ván cờ của ta, mục đích chỉ là để làm thiên hạ hội hao binh tổn tướng mà thôi. Hơn nữa ta vốn chẳng định bỏ trốn, ta phải lật đổ Hùng Bá, thống nhất võ lâm. Tần Sương, ngươi cứ chờ mà xem, ta nhất định sẽ không để cho thiên hạ hội có một ngày yên ổn đâu. Được, có chí khí lắm. Hy vọng ngươi nói được sẽ làm được. Nhưng đừng quên hôm nay ta đã tha cho ngươi một phen. Đám người Kiếm Thần và Vô Song Thành sau khi xuống núi thì lo an táng cho kiếm thánh. Bá phụ, Biệt Nhi hứa sẽ kế tục di chỉ của người khôi phục Vô Song Thành, xin bá phụ cứ yên nghỉ. Thiếu thành chủ vì dùng Sắt Long cầu đạo mà tổn hao nguyên khí, hãy cố bảo trọng đừng quá thương tâm. Độc Cô huynh, nếu có gì cần giúp đỡ xin đừng ngại nói ra. Vẫn chưa báo đáp được ơn cứu giúp, thực tình không dám làm phiền Kiếm huynh nữa đâu. Đừng khách khí, lần này ra tay chỉ là nhận lời nhờ cậy của người khác mà thôi. Vậy sao, xin hỏi người đó là ai để tôi còn đích thân cảm tạ? Không cần đâu, người đó là tôi. À, là muội sao? Người vừa nói vừa đi tới là Độc Cô Mộng. Lúc này tại Thiên Hạ Hội, Hùng Bá đang chuyên tâm trị thương, chỉ là kiếm ý nhưng đã để lại một vết thương rất lớn. Trận chiến với kiếm thánh, Hùng Bá tuy chưa bại dưới kiếm thức 23 nhưng bên vai trái đã bị trọng thương. Cũng vì vết thương này mà Hùng Bá e dè bỏ qua cho bọn người Độc Cô Minh. Vết thương đau thấu tận xương cốt, lúc này trong đầu Hùng Bá chỉ nghĩ đến Phong, Vân. Trước mặt Hùng Bá hiện ra vô số kẻ địch hung hãn, trong số đó có cả hai đệ tử Phong, Vân của ông ta. Chết! Mới bị kiếm 23 của kiếm thánh xuyên qua người mà Hùng Bá đã nếm được sự uy hiếp của cái chết. Phải có được sự bất tử, ta không thể ngồi chờ chết. Quá căng thẳng Hùng Bá chợt la lớn, tiếng la vang khắp Thiên Hạ Hội. Ta không muốn chết. To be continued.